Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng Colorman Fashion. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ tư hàng tuần trên HTV7. Dấu ấn huyền thoại, hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Kính thưa quý vị và các bạn, và nhân vật của Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay, Colorman muốn nói đến một nhân vật mà tên tuổi của anh gắn liền với những bài ca đi cùng năm tháng, những ca khúc mà tất cả các thế hệ dù già trẻ lớn bé đều rất quen thuộc. Đó chính là nghệ sĩ ưu tú, nhạc sĩ Thế Hiển. Nhắc đến nghệ sĩ ưu tú Thế Hiển, khán giả sẽ dễ dàng nhớ ngay đến hình ảnh người nhạc sĩ dù không phải người lính, nhưng suốt đời gắn bó với chiếc ba lô bộ đội và cây đàn guitar. Là gương mặt quen thuộc với công chúng qua những sáng tác bất hủ, nhưng ít ai biết Thế Hiển xuất thân là diễn viên đơn ca của đoàn ca múa nhạc Bông Sen. Năm 1983, cảm tác từ chuyến đi biểu diễn phục vụ bộ đội chiến đấu tại biên giới phía Bắc, Thế Hiển sáng tác Hát Về Anh rồi tự trình bày ca khúc của mình trên sân khấu và thành công ngoài mong đợi. Ca khúc nhanh chóng được phổ biến và đem lại danh tiếng cho ông ngay chỉ sau khi mới bước chân vào con đường viết nhạc. Tiếp nối thành công đó, Thế Hiển tiếp tục cho ra đời những ca khúc đi vào lòng công chúng. Sáng tác của ông rất đa dạng với nhiều đề tài như nhạc phong trào, tình ca, tình bạn, tình mẫu tử, tình đồng đội, nhạc dân ca, trữ tình, nhạc thiếu nhi. Có thể không quá khi khẳng định rằng bất cứ khán giả yêu nhạc, dù ở lứa tuổi nào, cũng có thể thuộc lòng ít nhất một ca khúc của người nhạc sĩ tài hoa này. Những bài hát như Nhánh Lan Rừng, Dấu Chấm Hỏi, Hoài Niệm Dấu Yêu, Hoàng Hôn Màu Tím, Nhong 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 đều là những ca khúc được khán giả đón nhận nồng nhiệt. Đặc biệt vào khoảng những năm 90, Thế Hiển ra mắt ca khúc Tóc Em Đuôi Gà với giai điệu vui tươi và ca từ dí dỏm đã tạo nên một cú hích khổng lồ, trở thành giai điệu huyền thoại của các thế hệ học trò cho đến tận ngày hôm nay. Tính đến năm 2021, gia tài sáng tác của nghệ sĩ ưu tú nhạc sĩ Thế Hiển đã lên đến gần 200 ca khúc. Ông được mệnh danh là người viết nhật ký bằng âm nhạc. Có thể nói, âm nhạc của Thế Hiển giản dị, không thuộc loại đương đại, nhưng lại không bao giờ cũ, mãi mãi để lại những dấu ấn huyền thoại trong lòng khán giả. Kính thưa quý vị khán giả, trước khi chúng ta đến với màn trình diễn các cái ca khúc rất là đặc sắc của nghệ sĩ ưu tú nhạc sĩ Thế Hiển, thì bây giờ thì mời quý vị các bạn cùng lắng nghe những chia sẻ của anh Thế Hiển về chặng đường nghệ thuật của mình. Dạ thưa anh, thì có thể thấy là cái năng lực sáng tác của anh nó rất là dữ dội nè, nhưng mà em không biết là anh có đã học qua cái trường lớp sáng tác nào và cái cơ duyên nào để đưa anh đến với nghệ thuật và đặc biệt là sáng tác âm nhạc. Tôi bắt đầu đi vào nghệ thuật từ năm 76 khi mà tuyển chọn trung cấp của hệ thanh nhạc của đoàn nghệ thuật ca múa nhạc Bông Sen. 76 tôi học 4 năm trung cấp, từ 76 đến 80 thì tôi tốt nghiệp thủ khoa đấy. Dạ. Thủ khoa của cái đợt đấy. Lúc đó là 2080 thí sinh thi của thành phố mình, chọn lấy được 40 người để theo học. Học năm thứ nhất thì còn lại phân nửa, năm thứ hai chúng tôi sẽ chỉ còn giữ lại phân nửa thôi, tức là 20 người sẽ còn lại 10 người. Các bạn mới thấy là cái học trung cấp thanh nhạc xưa khó thế. Và hết năm thứ hai thì còn đúng là 10, gọi là nam thanh nữ tú mà được tuyển chọn đấy. Thời đó là học tiếp 2 năm sau để thi. Và thi trung cấp lúc đó để trở thành diễn viên của đoàn nghệ thuật ca múa nhạc Bông Sen thì cực kỳ khó. Cuối cùng của năm thứ tư thì chỉ còn lại có 2 người là được chọn ở lại đoàn, còn những ca sĩ khác được truyền cho các đoàn ở các tỉnh bạn lân cận. Thì tôi cùng với ca sĩ Minh Phượng được chọn lại ở đoàn nghệ thuật ca múa nhạc Bông Sen và trở thành là diễn viên đơn ca từ năm 1980. Cái bước ngoặt là năm 1983 tôi được chọn đi biểu diễn ở Cộng hòa Liên bang Xô Viết, ở bên nước Đức và Cuba 4 tháng.
chuyến đi đó mở cho tôi rất nhiều những cái điều mở ra đối với những âm nhạc của thế giới, của những nước mà tôi đến. Thì chúng ta sẽ cảm thấy rằng là khoảng cách của chúng ta không có xa gì đâu với âm nhạc của các nước, nếu chúng ta có được đào tạo bài bản. Và tôi trở thành một người ca sĩ đơn ca của đoàn Bông Sen này, cho tôi nhiều chuyến đi thì cho tôi nhiều cái cảm xúc. Và tôi bắt đầu là tham gia với nhà văn hóa thanh niên, là tham gia là câu lạc bộ ca sĩ trẻ. Và lúc đó ở nhà văn hóa thanh niên có là câu lạc bộ sáng tác trẻ của các nhạc sĩ trẻ, gồm có như anh Nguyễn Văn Hiên, Vũ Hoàng, Đăng Khương, anh Lã Văn Cường, các anh nhạc sĩ Tú Huy đó. Sáng chủ nhật nào anh em cũng giới thiệu với nhau tác phẩm mới, và có mời tôi để đi hát cho các tác phẩm của các anh ấy. Và khi họp và bàn về các bài vở để phân tích với nhau, sáng chủ nhật nào cũng thế, là 8 giờ sáng chúng tôi uống cà phê để mà nghe báo cáo bài hát. Và tôi cũng hát một số bài của các anh ấy mới sáng tác là tôi hát. Và tôi cũng có góp ý về một số các giai điệu, một số ca từ. Các anh bảo thế thì phân tích được đấy, sao không sáng tác đi. Các anh ấy đốc rồi. Đấy, được sáng tác. Thì bài đầu tay của tôi viết năm 1982, đó là Khi bong bóng bay. Khi bong bóng bay. Ngày xưa khi còn bé thơ, tôi luôn thẫn thờ nhìn bong bóng muôn màu. Mẹ cha cho chim bóng bay, tôi mê say đùa vui với bóng. Tụt lăn xa đến không biết, với những chim bóng sương sương. Một thoáng vô tình trên tay vụt mất, bóng bay xa dần xa dần. Nhớ sáng tác xong cái là tôi đến, tôi ôm đờn tôi hát cho các anh nghe. Các bảo cái bài này hay đấy, và vào tham gia vào luôn với vào câu lạc bộ sáng tác trẻ luôn. câu lạc bộ sáng tác trẻ luôn. Thế là tôi song song vừa sinh hoạt câu lạc bộ ca sĩ trẻ của nhà văn hóa thanh niên và câu lạc bộ sáng tác trẻ nhà văn hóa thanh niên. Và nhờ những cái năm tháng đi cùng Bông Sen thì cho mình cái biết đây biết đó. Đất nước mình lúc đó khoảng thời gian đó còn gian khổ, bởi vì 10 năm sau khi thống nhất đất nước thì cực kỳ khó khăn. Cũng ai cũng như ai, nhưng những người thanh niên trung phong mà cũng có những cái câu thơ là ai cũng như ai, cắt tranh chẳng biết cầm liềm, 20 tuổi vẫn hái hoa cài lên tóc. Chiếc nón tai bèo đội lâu ngày đã bạc, đôi dép cao su đã mấy bận thay quai, vẫn một ba lô đêm gối đầu nằm ngủ, gian khổ chia nhau, đắng ngọt buồn vui, cuộc sống chia lửa trong gian khổ. Và với cái sự sáng tác đó thì tôi bắt đầu những chuyến đi tôi đều là tập trung hòa mình với cuộc sống anh em của bộ đội, để nhìn ra, để tìm thấy những cái tứ trong âm nhạc, trong thơ ca hay trong văn học. Quan trọng là cái tứ để mà nó mở ra cho chúng ta những cái điều mà khi mà chúng ta sáng tác, quan trọng nhất là cái tứ. Thì ở Hát Về Anh hay ở Nhánh Lan Rừng, nó đều xuất phát từ những cái điểm tôi chọn được, cái điểm nhấn của một tác phẩm chúng ta đưa vào trong ca khúc. Thôi thúc tôi là phải viết ra những cái cảm nghĩ mà mình nhìn thấy. Cuộc sống của bộ đội là thế, cuộc sống thanh niên trung phong là như thế. Mình cảm thấy mình phải viết, thôi thúc cho mình. Thì tất cả những cái sáng tác của tôi nó đều từ nhận nhìn, chất liệu đều nằm trong cuộc sống cả. Cũng ăn rừng ngủ bờ ngủ bụi với anh em bộ đội, với anh em thanh niên trung phong, thì để mới cảm nhận thấy hòa mình vào cuộc sống, thì tự nhiên mình cảm thấy là mình tìm ra được những cái chất cái chất sống của người bộ đội, cái cách sống, cái sự suy nghĩ của bộ đội, của thanh niên xung phong. Tất cả thanh niên thời đấy là chỉ còn có mỗi cái nhiệm vụ là xây dựng và bảo vệ Tổ quốc là quan trọng nhất.
ba lô, cây súng trên vai, người chiến sĩ quen với gian lao. Ngày dài đêm thâu vẫn có những người lính trẻ nặng tình quê hương canh giữ trên miền đất mẹ. Rừng âm u, mây núi mênh mông, ngày nắng cháy, đêm giá lạnh đầy. Sương mờ sương khuya, bóng tối quân thù trước mặt. Nắng tin non sông, anh dần trọn tuổi đời thanh xuân. Cho em thơ ngủ ngon và vui bước sớm không đến trường. Cho yên vui mùa xuân, đôi lứa còn hẹn hò ước mơ. Đã có những hy sinh khó nói hết bằng lời, nên đọc lại trong tôi những nghĩ suy. Cho tôi ca bài ca về người chiến sĩ nơi tuyến đầu, nơi biên cương rừng sâu, anh âm thầm chịu đựng gió sương. Dẫu có những gian lao, dẫu có những nhọc nhằn, mang trong trái tim anh trọn niềm tin. Một ba lô, cây súng trên vai, người chiến sĩ quen với gian lao. Ngày dài đêm thâu vẫn có những người lính trẻ nặng tin non sông, cánh sĩ nên biển đất mẹ. Rừng âm u, Rừng âm u, mây núi mênh mông, mây núi mênh mông, ngày nắng cháy, ngày nắng cháy, đêm giá lạnh đầy. Rừng mà sương khuya, bóng tối quân thù trước mặt. Nắng tình non sông, anh dâng trọn tuổi đời thanh xuân. Cho em thơ ngủ ngon và vui bước sớm không đến trường. Cho yên vui mùa xuân, đôi lứa còn hẹn hò ước mơ. Đã có những hy sinh khó nói hết bằng lời, nên đọc lại trong tôi những nghĩ suy. Cho tôi ca bài ca về người chiến sĩ nơi tuyến đầu, nơi biên cương rừng sâu, anh âm thầm chịu đựng gió sương. Dẫu có những gian lao, dẫu có những nhọc nhằn, mang trong trái tim anh trọn niềm tin. Xin hát mãi về anh, người chiến sĩ biên cương. Xin hát mãi về anh, người chiến sĩ biên cương. Xin hát mãi về anh, người chiến sĩ biên cương. Có thể nói chúng ta vừa nghe một cái ca khúc làm sống lại một thời tuổi trẻ. Đây là cái ca khúc mà mỗi một chiều thứ sáu trên sóng của đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Lúc đó mình mới có mười mấy tuổi thôi.
Mình vẫn nhớ là chiều thứ Sáu có cái chương trình ca nhạc theo yêu cầu. Đây là một trong những cái ca khúc mà nhận được rất nhiều lời yêu cầu, hầu như là tuần nào cũng thấy cái ca khúc Hát Về Anh trên sóng đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh vào những thập niên giữa năm 1980 1990 thì vậy. Đầu tiên là xin gửi lời cảm ơn anh Đình Văn đã quay trở lại với dấu ấn huyền thoại. Và thưa anh Thế Hiển là hôm trước thì lúc anh em có trao đổi thì anh Đình Văn nói anh sẽ để dành cái bài Hát Về Anh để anh hát một cái lúc nào đó mà có anh Thế Hiển. Và Bửu Điền ơi, em phải mời anh Thế Hiển, bởi vì anh Thế Hiển mà hát song ca bài này là huyền thoại. Và ngày hôm nay thì em cảm ơn anh Đình Văn đã quay trở lại, và anh Đình Văn cũng là người cho em cái số điện thoại của anh, chứ tụi em cũng không tìm ra được anh. Cảm ơn bạn Đình Văn, cảm ơn đạo diễn Bửu Điền. Đây là một cái ca khúc mà anh em chúng tôi hát năm 1983 sau khi tôi đi biên giới phía Bắc phục vụ bộ đội về để viết bài này. Nếu mà tính ra thời gian thì thời đó anh em chúng tôi trẻ lắm. Bài này từ năm 83 tức bây giờ gần 40 năm rồi. Các bạn thấy 38 năm. 38 năm dạ. Nếu mà chúng ta nghĩ là 38 năm về trước thì hai chàng trai Đình Văn Thế Hiển này trẻ trung lắm. Dạ. Trẻ trung lắm. Nhưng mà hôm nay phải nói thật là với chương trình dấu ấn huyền thoại này chúng tôi rất là xúc động. Dạ. Anh em chúng tôi được hát lại với nhau một cái ca khúc để giới thiệu đến cho tất cả các khán thính giả yêu âm nhạc của đất nước mình, một cái kỷ niệm của chúng ta cách đây gần 40 năm đấy bạn Đình Văn. Hôm nay tôi rất hân hạnh được song ca với người bạn tôi Thế Hiển. Tôi muốn cảm ơn Coleman đã mời ca nhạc sĩ Thế Hiển, một huyền thoại đúng nghĩa. Anh là một người phải gọi là một người nhạc sĩ của người lính, của người chiến sĩ. Vì những ca từ của anh viết cho người chiến sĩ, các bạn ơi, những chàng thế hệ mới, các em chưa bao giờ biết chiến tranh là gì, chưa biết bao giờ sự đổ máu của những người chiến sĩ. Nhưng chính nhờ bài hát này đã thôi thúc cho những người ngay ở những mặt trận, mỗi lần nghe bài này là không muốn trở về nhà mà chỉ muốn ở bảo vệ quê hương. Và tôi có nhớ một lần ở Siem Reap, có một anh tính về thăm nhà nhớ quá, thì khi tôi ôm cái đàn hát cái bài Một Ba Lô của Hiển, thì anh ở lại sau này gặp tôi sau Thầy Bình, anh ôm tôi và anh nói anh và anh Thế Hiển người viết là ân nhân của mình, bây giờ mình là giám đốc của một doanh nghiệp, nhưng chính nhờ tiếng hát của các bạn, bài hát Hát Về Anh mà tôi đã ở lại với Siem Reap bảo vệ quê hương mình. Và các bạn thêm biết, xin kể lời kỷ niệm của bài hát này. Tôi nhớ như in, dù thời gian đã rất lâu các bạn, rất lâu, 40 năm rồi. Hai anh em gặp nhau tuổi trẻ tại nhà văn hóa thanh niên. Khi đó thì Hiển mới gặp Đình Văn. Hiển nói Văn à, mình mới viết cái bài này mới đi biên giới về. Khi hát tôi xúc động quá các bạn. Hiển hát tới cái chỗ mà chấm dứt là hôm nay mới nói ra nha, cái này hôm nay là bí mật mà bây giờ mới nói ra, là nên động lại trong tôi những nghĩ suy là kết. Thì mình mới suy nghĩ nó Hiển ơi, bài này hay lắm, nhưng mà Đình Văn thấy vẫn còn thiếu cái gì đó một chút xíu mà không biết thiếu cái gì. Mà Hiển rất là nhạy bén bạn nhạc sĩ mà. Chỉ trong vòng tôi nhớ không lầm khoảng chừng 1 phút mà. Dạ 1 phút. Nhẩm một hồi Hiển nói hay là mình viết thêm cái này Đình Văn. Xin hát mãi về anh, người chiến sĩ biên cương. Trời ơi Hiển ơi, quá hay luôn. Xin hát mãi về anh, người chiến sĩ biên cương. Xin hát mãi về anh, người chiến sĩ biên cương. Xin hát mãi về anh, người chiến sĩ biên cương. Và các bạn thân mến, dù thời gian trôi đi, ngay bây giờ tôi nhớ không lầm trước khi dịch Covid, Đình Văn đã từng ôm đàn thùng hát. Mỗi lần Đình Văn hát bài này thì xin là anh em nào cũng bây giờ có đang mà say hay là đang mà ngủ cũng tỉnh ngủ liền. Trời ơi hay quá Đình Văn, ta nói đấy hồi xưa mình với Hiển hát, bây giờ không có Hiển thì mà hát bài hát này, các bạn thấy chưa, bao nhiêu năm tháng, một bài tao nói đúng là huyền thoại, đã là huyền thoại rồi, bây giờ khi cất lên hát lại thì các bạn hát các bạn cảm giác như nó vẫn mới tinh, vẫn là tình yêu dành cho người chiến sĩ thật mới tinh. Và hôm nay thật hạnh phúc cho chúng tôi. Và nếu mà không có Coleman thì làm sao bài này tái hiện hai anh em tôi được đứng bên cạnh nhau bao nhiêu năm xa cách và 40 năm đã hát lại bài hát này. Xin cảm ơn tất cả quý vị và đặc biệt cảm ơn Coleman đã mời hai anh em để xong cả bài hát này. Xin cảm ơn. Dạ thật sự là rất là xúc động. Hình ảnh của hai anh như là
vượt không gian, vượt thời gian. Hai anh biểu diễn giống như là cách đây mấy chục năm mà lúc mình còn trai trẻ. Thật sự thì ngồi dưới cảm xúc vô cùng. Dạ cảm ơn anh. Men đây cho anh một đôi Men thêm một tí một chủ đề. Dạ. Tại nếu mà không nói hết tí thì ngày hôm nay không có điều kiện để gặp Hiển, hiểu không? Hiển có biết là mỗi lần mà Đình Văn gặp bạn bè anh em á, thêm một cái bài nữa mà nó đã bất hủ mà Hiển không biết đâu. Mỗi lần từ cái người tướng lãnh lớn cho đến các anh chiến sĩ, cho đến những người dân thường, những doanh nhân, anh em xí nghiệp, văn phòng, ngân hàng, hải quan gặp Đình Văn, thì anh em hãy yêu cầu bài này nè. Bài này là bài Hiển hát, phải mình hát nha. Nhánh lan rừng. Trời, Hiển ơi, Hiển làm sao mà Hiển viết được cái bài mà Nhánh lan rừng mà sao nó hay quá vậy Hiển? Thì Văn kể cho Hiển em câu chuyện nhỏ để Văn yêu thương bài hát này. Cái thời mà Quân khu 7 vào 1977 á Hiển, khi mà hãng thì thằng em á nó đi qua dân công bộ đội. Thì xuân về các bạn, sắp Tết rồi, anh nhớ lúc đó 27-28 Tết rồi. Cậu dắt một cái bao về, cô đấy về tặng cho ba với anh, tại bà già mất rồi. Mở ra thấy khoai mì. Ủa sao vậy? Dạ chiến sĩ mà anh, làm gì có tiền đâu mua gì, mua cái em bà con cho đem về. Làm nhớ các bạn Nhánh lan rừng. Cái người chiến sĩ làm gì có tiền, các bạn chỉ có một con tim, một dòng máu dành cho tổ quốc và con tim dành cho người yêu thương. Và người chiến sĩ chỉ có một nhánh lan rừng đem về cho người mình yêu. Cho nên cái câu chuyện thằng em ruột mình làm mình càng yêu cái bài hát của Nhánh lan rừng của Hiển. Và hôm nay cho mình nói được lời thay mặt cho tất cả những anh em mà đã từng gặp Đình Văn, muốn nói một lời cảm ơn đến tới Hiển đã xuất thần, các bạn đã thay mặt cho con tim người chiến sĩ viết bài Nhánh lan rừng. Và kính thưa quý vị các bạn, thì anh Đình Văn cũng đã vô tình làm thay cái công việc của Colorman luôn, là giới thiệu tiếp tục ca khúc Nhánh lan rừng, cũng là một ca khúc huyền thoại, một sáng tác huyền thoại của anh Thế Hiển, và anh Thế Hiển cũng sẽ trình bày trong cái chương trình Dấu Huyền Thoại ngày hôm nay. Và cảm ơn anh đã dẫn dắt rất duyên dáng. Dạ cảm ơn anh. Thăm thành phố nao thức mùa xuân, ba lô trên lưng mang theo nhánh lan rừng. Có người chiến sĩ áo vương bụi đường xa, đi giữa dòng người qua phố phường đông. Nhánh lan rừng đã nở những cánh hoa trắng xinh, lung linh trong ánh nắng, hoa tươi như nụ cười trên đôi môi của anh. Nhớ lúc chiến đấu khi dừng chân bên bờ suối vắng, thấy nhánh lan rừng lá vẫn xanh trên cành cháy khô, gợi lên lời hát trong tâm tư người lính trẻ. Gió mưa không phai tàn loài hoa trắng phong lan. Những lúc tiếng súng đã tạm yên, nghe dòng suối hát, lấy nhánh lan rừng khoe với nhau khi nào nở hoa. Dù cho đời lính chinh chiến qua nhiều gian khổ, vẫn hẹn ngày trở về trọn vẹn bao ước mơ. Về thăm thành phố nao nức mùa xuân, ba lô trên lưng đơn sơ nhánh lan rừng. Với quà biên giới anh sẽ tặng người thân, ánh mắt nụ cười quên tháng ngày xa xôi. Chúc anh người lính trẻ xuân đến muôn ý thơ, xuân vui trong mơ ước như hoa kia vẫn nở bên nhánh lan rừng.
nhanh lan rừng lá vẫn xanh trên cành cháy khô, gợi lên lời hát trong tâm tư người lính trẻ. Gió mưa không phai tàn loài hoa trắng phong lan. Những lúc tiếng súng đã tạm yên, nghe dòng suối hát lấy nhanh lan rừng khoe với nhau khi nào nở hoa. Dù cho đời lính chinh chiến qua nhiều gian khổ, vẫn hẹn ngày trở về trọn vẹn bao ước mơ. Về thăm thành phố náo nức mùa xuân, ba lô trên lưng đơn sơ đánh lan rừng. Với quà biên giới anh sẽ tặng người thân, ánh mắt nụ cười quên tháng ngày xa xôi. Chúc anh người lính trẻ xuân đến muôn ý thơ, xuân vui trong mơ ước như hoa kia vẫn nở bên nhánh lan rừng. Chúc anh người lính trẻ xuân đến muôn ý thơ, xuân vui trong mơ ước như hoa kia vẫn nở bên nhánh lan rừng, như hoa kia vẫn nở bên nhánh lan rừng. Theo em nhớ không lầm thì Nhánh Lan Rừng là cái ca khúc anh sáng tác vào thập niên tôi viết ca khúc này vào năm 1986. Ồ dạ. Nhân chuyến đi Siem Reap, Campuchia để phục vụ trước khi mà anh em bộ đội mà đón xuân. Đó là mặt trận 479. Chúng tôi phải đi bằng máy bay quân sự. Từ sân bay Siem Reap đến bộ chỉ huy của mặt trận 479 là đường rừng. 10 ngày hát phục vụ anh em ở bên đó thì cũng cho tôi có nhiều cảm xúc. Yeah. Anh em bộ đội sáng thường đưa tôi đi ra ở ven suối, nơi nào mà có nước có cái suối thì lan ở gần này, lan rừng. Anh em chặt những cái nhánh lan rồi đem về làm thành những cái nhánh lan treo ở lán trại. Anh em mỗi một người có nhiều lan lắm, nào hầu như cũng có 5-7 giờ lan. Và ăn cơm xong rồi họ nâng niu, anh em bộ đội lại nâng niu, chăm sóc hay rồi đố nhau thế nào hoa này cái nào nở. Giữa cái sống và cái chết mà anh em bộ đội chúng ta vẫn còn giữ một cái niềm lạc quan. Chính vì đó Nhánh Lan Rừng ra đời năm 1986 cũng là một cái kỷ niệm đẹp của tôi. Dạ, cảm ơn anh rất nhiều. Dạ. Này cô bé có mái tóc đuôi gà, đạp xe trên phố, phố đông người quá. Chờ anh với, nếu có lỡ ai cười thì anh sẽ nói tình cờ sánh đôi. Này cô bé có mái tóc đuôi gà, đạp xe nhanh quá khiến anh hụt ơi. Chờ anh với, sắp tới ngã tư rồi thì xin em hãy chậm chậm mà thôi. Tóc
đuôi gà trong gió bay nhẹ ngây ngất lòng anh. Nắng xuân hồng môi thắm em cười chung chim thật xinh. Ước chỉ làm cơn gió hay là tia nắng dạo quanh phố vui. Ha ha. Chơi vội vàng em hãy coi chừng cao không kịp thắng. Giữa con đường thành phố đông người đừng nên chạy nhanh, để anh được nhìn ngắm em cười trong nắng. Tóc em đuôi gà. Này cô bé có mái tóc đuôi gà, chiều nay trên phố đón em về qua. Tà áo trắng vẫn trắng mãi trong anh, nụ cười ai đó mà lòng vẫn vương. Này cô bé có biết chăng là vòng xe lăn bánh khiến anh ngất ngơ. Nào ai biết có những nỗi mong chờ, vì anh yêu mãi tóc em đuôi gà. Này cô bé có mái tóc đuôi gà, đạp xe trên phố, phố đông người qua. Chờ anh với, nếu có lỡ ai cười thì anh sẽ nói tình cờ sánh đôi. Này cô bé có mái tóc đuôi gà, đạp xe nhanh quá khiến anh hụt ơi. Chờ anh với, sắp tới ngã tư rồi thì xin em hãy chậm chậm mà thôi. Tóc đuôi gà trong gió bay nhẹ ngây ngất lòng anh. Nắng xuân hồng môi thắm em cười chun chim thật xinh. Ước chỉ làm cơn gió hay là tia nắng dạo quanh phố vui. Ha ha. Chơi vội vàng em hãy coi chừng cao không kịp thắng. Giữa con đường thành phố đông người đừng nên chạy nhanh, để anh được nhìn ngắm em cười trong nắng. Tóc em đuôi gà. Này cô bé có mái tóc đuôi gà, chiều nay trên phố đón em về qua. Tà áo trắng vẫn trắng mãi trong anh, nụ cười ai đó mà lòng vẫn vương. Này cô bé có biết chăng là vòng xe lăn bánh khiến anh ngất ngơ. Nào ai biết có những nỗi mong chờ, vì anh yêu mãi tóc em đuôi gà. Nào ai biết có những nỗi mong chờ, vì anh yêu mãi tóc em đuôi gà. Nào ai biết có những nỗi mong chờ, vì anh yêu mãi tóc em đuôi gà. Đuôi gà. Anh có một cái vũ điệu trông rất là ngộ nghĩnh. Dạ anh có thể hướng dẫn lại cho em được không? Sao anh? Cái tóc em đuôi gà. Trẻ trung đó mà. Mình phải trẻ trung. Dạ rất là trẻ trung, kính thưa quý vị khán giả. Dạ thưa anh, thì cái bài tóc em đuôi gà đó là anh có thể chia sẻ một chút xíu là cái cảm hứng của anh sáng tác cái bài này có phải là vì anh để ý tới một cái cô nào mà có cái mái tóc mà có cái đuôi gà phía sau? Mọi việc thì đều có xảy ra thì đều có một cái nguyên nhân của nó. Năm 1995 dạ. Tôi nhớ lại là khi mà đi ngang qua đường Công Lý chỗ trường học Marie Curie. Dạ, dạ. Tôi đi Honda thì có một cô bé đạp xe đạp đi ngược chiều. Thế cho nên là đụng vào tôi. Thế hai chú cháu ngã lăn. Và cũng may mắn là hai chú cháu không bị gì cả. Nhưng nhìn lại kiểm tra cô bé thì thấy cái xe, cái bánh xe trước cái niềng nó cong thành cái dạ. Số 8. Thành số 8. Tôi mới giận quá, tôi mới la là tại sao mà cháu đi ngược chiều như thế đó. Thì cô bé có vẻ là biết lỗi, xin lỗi tôi rối rít. Thì tôi mới nói thôi bây giờ thì xe cháu như vậy thì dắt qua bên kia đường, nhờ cái bác sửa xe. Thì trong lúc chờ nắng nền thì tôi mời cô ấy uống cái ly coca rồi ngồi nói chuyện.
cháu bé mà. Thì sau khi tiếp xúc thì lại thấy ngạc nhiên là cô bé bây giờ, cái tuổi trẻ bây giờ nói chuyện thì rất là lễ phép, và có một cái nét văn hóa mới. Và đặc biệt là cô ấy rất thông minh. Đặc biệt tôi nhìn thấy cái cô bé cột một cái mái tóc đuôi gà và cái áo dài trắng như là chúng ta đều biết, nó tượng trưng cho vẻ nữ sinh, có thể nói là cái tuổi mới lớn. Sau khi mà trao đổi nói chuyện rồi thì tôi dặn cô bé là đừng nên chạy ngược chiều nữa. Và khi trên đường về tôi hồi tưởng, tôi nhớ lại ngày xưa khi tôi là một chàng học sinh của trường Hồ Ngọc Cần, Gia Định. Tôi cũng thường đạp xe đạp đuổi theo các cô nữ sinh mặc áo dài trắng của trường Lê Văn Duyệt gần đấy. Những kỷ niệm của xa xưa trở về trong tôi. Và trên con đường về thì tự nhiên cái giai điệu, cái tem đầu của bài hát nó bắt đầu nó bật ra trong đầu của tôi. Này cô bé có mấy tóc đuôi gà. Vâng, từ đó tôi đã viết thành ca khúc Tóc Em Đuôi Gà để tặng cho các bạn trẻ. Hóa ra là câu chuyện như vậy. Rồi, cảm ơn anh rất nhiều. Quý vị và các bạn thân mến, có thể thấy là ở một cái độ tuổi cũng khá rồi, nhưng mà nghệ sĩ ưu tú, nhạc sĩ Thế Hiển vẫn thể hiện ca khúc do chính anh sáng tác Tóc Em Đuôi Gà rất là sung, rất là phải nói là rất là nhiều năng lượng, đúng không quý vị khán giả? Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến với một ca khúc tiếp theo. Tìm lại chốn cũ năm xưa bên nhau, giọt buồn đẫm ướt trong tim mưa ngâu. Hoài vọng tiếc nuối bao nhiêu kỷ niệm đẹp như giấc mơ. Từng chiều những ngón tay đan miên man, chìm vào suối tóc đêm trôi qua mau. Ngàn lời thắm thiết yêu thương trao nhau, ước mơ dài lâu. Dù lòng vẫn biết đôi ta xa nhau, mà hình bóng mãi tâm tư in sâu. Muộn phiền đêm bước cô đơn lạc loài, tìm đâu dấu yêu. Đèn vàng heo hắt mưa rơi đêm thâu, một mình chiếc bóng nghe tim thương đau. Thầm lặng nỗi nhớ em ơi nơi đâu, xót xa tình sâu. Nhớ mãi năm xưa bên nhau ngày nào, lời yêu đã trao. Ánh mắt thơ ngây môi hôn ngọt ngào, ngàn ước mơ sau. Đã hứa yêu nhau thương nhau trọn đời, dẫu nắng hay mưa đôi ta chẳng rời. Có ánh trăng đêm bên em lời thề, mà sao em nỡ. Vẫn biết xa em thật rồi, người yêu dấu ơi. Vẫn biết xa em vời vợi, gọi nhớ thương ơi. Vẫn mãi trong anh bao nhiêu kỷ niệm, vẫn mãi trong anh yêu thương ngày nào. Nhưng lúc như mơ tim anh thầm gọi, người yêu dấu ơi. Lòng vẫn biết đôi ta xa nhau, mà hình bóng mãi tâm tư in sâu. Muộn phiền đêm bước cô đơn lạc loài, tìm đâu dấu yêu. Đèn vàng heo hắt mưa rơi đêm thâu, một mình chiếc bóng nghe tim thương đau. Thầm lặng nỗi nhớ em ơi nơi đâu, xót xa tình sâu. Nhớ mãi năm xưa bên nhau ngày nào, lời yêu đã trao.
ánh mắt thơ ngây môi ôn ngọt ngào, ngàn ước mơ sao đã hứa yêu nhau thương nhau trọn đời. Dẫu nắng hay mưa đôi ta chẳng rời, có ánh trăng đêm bên em lời thề mà sao em nỡ. Vẫn biết xa em thật rồi người yêu dấu ơi. Vẫn biết xa em vời vợi gọi nhớ thương ơi em ơi. Vẫn mãi trong anh bao nhiêu kỷ niệm, vẫn mãi trong anh yêu thương ngày nào. Nhưng lúc như mơ tim anh thầm gọi người yêu dấu ơi. Nhưng lúc như mơ tim anh thầm gọi người yêu dấu ơi. Nhưng lúc như mơ tim anh thầm gọi người yêu dấu ơi. Nhưng lúc như mơ tim anh thầm gọi người yêu dấu ơi. Nhưng lúc như mơ tim anh thầm gọi người yêu dấu ơi. Có nhà báo gọi tôi là con chim đi tìm hạt giống, tôi thấy cũng có lý. Rồi cũng có nhà báo nói tôi là người viết nhật ký bằng âm nhạc, tôi thấy cũng đúng. Đi đâu tôi viết đó. Tôi đi đến bộ đội tôi viết bộ đội, đi đến thanh niên xung phong tôi viết thanh niên xung phong, đi đến trẻ em tàn tật mồ côi có nhỡ tôi viết những cái bài tâm ca cho trẻ em. Đi đến nhìn thấy cuộc sống của bà con, của những cái chuyện phóng sự ở trên truyền hình, như là người mẹ nhặt hoa sứ trắng, hay là người phu xe mà nuôi con mà học 4 năm để trở thành một nhà toán học. Những cái tấm gương của những bậc cha bậc mẹ mà tôi cảm nhận được thông qua truyền hình hay thông qua báo chí cũng là chủ đề để tôi viết. Người nhạc sĩ sáng tạo là phải đi tìm chủ đề, tìm chủ đề để bật ra thành, dàn trải tâm tư của mình, tình cảm của mình để đặt vào tác phẩm. Tôi sáng tác lúc là nhạc sĩ Xuân Hồng là chủ tịch của hội âm nhạc thành phố, chú bảo thế kìa ơi, cháu nên đi học tiếp bậc đại học sáng tác để viết nó chắc hơn nữa. Vậy thế là tôi thi vào nhạc viện, tôi học tiếp tục 5 năm về đại học sáng tác, và 5 năm đại học thanh nhạc, học song song luôn, vẫn đi hát và vẫn đi học. Ở đấy thì càng về sau này viết thì quý thầy cô nói tôi viết là đa dạng, là đa phong cách. Và phải nói là cái kiến thức của quý thầy cô ở nhạc viện đã truyền cho tôi thì nó có thể nói rằng là đó là một cái hành trang cho tôi tiếp tục vào con đường sáng tác. Đó là luôn tìm tòi những điệu thức và ngữ âm của từng vùng từng miền để nghiên cứu những tác phẩm mới để viết. Và như thế thì tôi cũng đã gần 200 tác phẩm rồi, và những tác phẩm của tôi là đa số là được công chúng đón nhận. Tôi viết đây đơn giản, ông bà nói quý hồ tinh bất quý hồ đa. Tôi chất lọc tác phẩm lắm và chủ đề lắm, và khi đã đặt trọng tâm vào nói thì tôi dành hết cho nó để chọn vẹn sống với cái tác phẩm ấy như đứa con của mình nuôi dưỡng đứa con của mình để gì làm sao cho nó cứng cáp, mới đi giới thiệu công chúng được. Phải nói thật là con đường sáng tác âm nhạc của tôi, con đường biểu diễn tôi là rất là may mắn là nó cộng hưởng, là vừa ca sĩ vừa nhạc sĩ, hai cái đó hỗ trợ nhau. Bởi vì ngay cả khi tôi sáng tác ra thì tôi đã phải hát được. Nhưng mà em thấy là anh có một cái rất là hay, tức là các cái sáng tác anh nó đa dạng lắm, nhưng mà nó có một cái điểm chung là cái nhạc của anh đó, em cảm giác nó rất là tươi, nó rất là tươi sáng, nó rất là lạc quan. Tôi là luôn luôn là tươi vui và lạc quan. Và một bên cạnh nói như thế, nhưng bên cạnh đó thì có những ca khúc tôi lại đi vào cái tính nhân văn. Đó là tôi gọi là 15 ca khúc tâm ca đường phố của tôi, như viết về thân phận đứa bé mồ côi, viết về những đứa bé nhặt vé số, viết về người mẹ nhặt hoa sứ nuôi con, viết về người đạp xích lô nuôi con học lên đến cử nhân, rồi trở thành một nhà toán học. Anh sáng tác nè, từ nhạc lính, nhạc bộ đội, rồi thanh niên xung phong, rồi nhạc trẻ con, nhưng mà nhạc cho trẻ con nữa. Nhưng mà bên cạnh đó em thấy anh cũng có một số cái tác phẩm á, mà nó đi vào cái giống như tình ca, nó rất là sâu lắng.
Có một cái bài nữa mà em trước giờ cũng không nghĩ là sáng tác của anh, đó là cái bài Nhông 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 á. Mà cái bài đó em nhớ là xưa là cũng mấy chục năm trước là bé Xuân Mai hát cái bài đó mà nổi tiếng cái bài đó luôn. Nhiều lắm, thời đó tôi cõng nhiều các cháu Xuân Mai, Xuân Nhi rồi Tường Vui rồi gì, tôi lớn hết rồi. Lọc cà nhông nhông nhông, lọc cà nhông nhông nhông, nhông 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 cha làm con ngựa để cho con lên cưỡi trên lưng. Nhông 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 cha làm con ngựa để cho con vui thỏa tiếng cười. Nhông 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 ngựa cha mệt quá, con không biết con thúc ngựa phi. Nhông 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 ngựa phi thật khùng, hai cha con cùng ngã lăn đùng. Vui thật vui con cười rộn rã, ngựa cha ngã bốn vó lăn quay. Con chạy nhanh chạy đi hỏi mẹ, tìm ở đâu con có bồ đề. Mẹ bảo con đừng đi tìm cỏ, mà con hãy thò thè bên tai. Con thương cha con ngoan thật nhiều, ngựa cha lại cõng con nhông nhông. Nhông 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 cha làm con ngựa, mong cho con khôn lớn con ơi. Nhông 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 cha làm con ngựa, để cho con nương tựa suốt đời. Lọc cà nhông nhông nhông, lọc cà nhông nhông nhông, nhông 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 cha làm con ngựa để cho con lên cưỡi trên lưng. Nhông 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 cha làm con ngựa để cho con vui thỏa tiếng cười. Nhông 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 ngựa cha mệt quá, con không biết con thúc ngựa phi. Nhông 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 ngựa phi thật khùng, hai cha con cùng ngã lăn đùng. Vui thật vui con cười rộn rã, ngựa cha ngã bốn vó lăn quay. Con chạy nhanh chạy đi hỏi mẹ, tìm ở đâu có bồ đề. Mẹ bảo con đừng đi tìm cỏ, mà con hãy thò thè bên tai. Con thương cha con ngoan thật nhiều, ngựa cha lại cõng con nhông nhông. Nhông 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 cha làm con ngựa, mong cho con khôn lớn con ơi. Nhông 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 cha làm con ngựa, để cho con nương tựa suốt đời. Nhông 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 cha làm con ngựa, để cho con nương tựa suốt đời. Nhông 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 cha làm con ngựa, để cho con nương tựa suốt đời. Lọc cà nhông nhông nhông, lọc cà nhông nhông nhông. Bao đêm rồi tôi lang thang phố vắng, đi ngang nhà cô bé học cùng trường.
dáng em gầy mỏng manh như lá cỏ, mái tóc huyền óng ả thật dễ thương. Tôi thân thờ như mưa bên hiên vắng, cứ đứng chờ như nắng hạn chờ mưa, và đêm về ngơ ngẩn thức làm thơ. Trang giấy trắng hay tình tôi mộng mơ. Cô bé ơi áo dài bay trong gió, chiều tan trường tôi lặng lẽ theo sau. Lời ban đầu ngại ngần không dám nói, để đêm về thao thức suốt canh thâu. Cô bé ơi sao mà thương mà nhớ, biết bao giờ cô hiểu thấu tình tôi. Từng đêm buồn một mình tôi xuống phố, đứng lặng thầm như một mảnh trắng mơ. Bao đêm rồi tôi lang thang phố vắng, đi ngang nhà cô bé học cùng trường. Dáng em gầy mong manh như lá cỏ, mái tóc huyền óng ả thật dễ thương. Tôi thẫn thờ ngu ngơ bên hiên vắng, cứ đứng chờ như nắng hạn chờ mưa, và đêm về ngỡ ngẩn thức làm thơ. Trang giấy trắng thay tình tôi mộng mơ. Cô bé ơi áo dài bay trong gió, chiều tan trường tôi lặng lẽ theo sau. Lời ban đầu ngại ngần không dám nói, để đêm về thao thức suốt canh thâu. Cô bé ơi sao mà thương mà nhớ, biết bao giờ cô hiểu thấu tình tôi. Từng đêm buồn một mình tôi xuống phố, đứng lặng thầm như một mảnh trắng mơ. Cô bé ơi áo dài bay trong gió, chiều tan trường tôi lặng lẽ theo sau. Lời ban đầu ngại ngần không dám nói, để đêm về thao thức suốt canh thâu. Cô bé ơi sao mà thương mà nhớ, biết bao giờ cô hiểu thấu tình tôi. Từng đêm buồn một mình tôi xuống phố, đứng lặng thầm như một mảnh trắng mơ. Từng đêm buồn một mình tôi xuống phố, đứng lặng thầm như một mảnh trắng mơ. Dạ, cảm ơn anh hôm nay đã giúp đỡ cho em vượt qua thử thách này và được lên sóng một lần nữa. Và lỡ lần này thôi, lần sau không lên sóng lần nào nữa. Làm việc rất là vui tính. Dạ. Hôm trước hai anh em có ngồi trò chuyện. Đúng rồi. Mình nói là cái bài này mình mê lắm luôn, mà mê kinh khủng luôn, và mình thuộc luôn, thuộc lời luôn. Thế xong mình nói ước gì có một lúc nào đó được hát với tác giả. Anh bảo là anh Thế Hiển nói thì có gì đâu, em cứ lên hát thoải mái thôi mà, đâu có phải mình thi thố gì đâu. Dạ, thế là Colorman cũng làm liều luôn. Dạ,
Dạ, đó là lý do ngày hôm nay mình có mặt trên sân khấu này. Cảm ơn quý khán giả đã lắng nghe. Dạ, cảm ơn anh tạo điều kiện cho em. Dạ, đứng trên sân khấu dấu ấn huyền thoại, dạ không có đơn giản đâu đúng không quý khán giả? Dạ. Dạ thưa anh có đi dạy không anh? Hiện tại bây giờ anh có đi... Tôi có dạy 15 năm nay. Tôi dạy ở ngay tại nhà. Dạ. Ở đây đào tạo một số các ca sĩ mà huấn luyện theo, bởi vì họ vừa đi làm này, rồi vừa học thêm. Nhiều ca sĩ cũng học tôi. Nhưng mà đến khi mà 62 tuổi thì là tôi lớn tuổi rồi, tôi cảm thấy là công việc sức khỏe của mình cũng không được đảm bảo nữa. Thường thường người ta 60 người ta nghỉ hưu rồi mà mình cứ cày mãi. Thì dứt sức lại còn sáng tác. Vẫn ca hát vẫn sáng tác. Đã gọi là nghề, nó đã là cái nghiệp rồi. Thì chúng ta thì vì đam mê mà. Chúng ta đi cho nó chọn con đường nghệ thuật. Trước khi mình kết thúc cái buổi trò chuyện này thì chắc em cũng còn một câu hỏi nhỏ thôi. Anh có một cái gửi gắm gì cho các bạn sáng tác trẻ nè? Thật ra vừa hát được mà vừa sáng tác được thì nó sẽ có rất nhiều lợi thế. Đúng rồi, vừa hát mà nhất là gì? Ca sĩ mà chơi được nhạc cụ thì rất thuận lợi cho cái hướng phát triển. Theo như tôi thấy các bạn trẻ bây giờ điều kiện nó đã khác hồi xưa rồi. Cho nên các bạn trẻ mới đi vào nghệ thuật, ca sĩ hay nhạc sĩ thì nên có biết về nhạc cụ. Và nó bổ trợ cho mình rất nhiều. Có nhiều cách học. Nếu không học ở trường lớp thì chúng ta sách cũng là người thầy. Chúng ta đi tìm những cái sách dạy của các nhạc sĩ, dạy sáng tác hay dạy chơi guitar. Chúng ta cứ tự học. Tôi học guitar là tôi cũng tự học từ 11 tuổi. Bố tôi mua cho tôi cuốn tự học Tây Ban cầm, flamenco của Hoàng Biểu về, tôi tự học. Ở đấy, tức là sách vở cũng là người thầy của mình. Học và đam mê đó. Chừng nào mình gặp được những người giỏi hơn, những người thầy hơn thì mình cứ mạnh dạn mình hỏi, mình xin. Cái học có gì đâu mắc cả. Thế thì muốn phát triển thì nên là gì? Quan trọng cái việc học. Nông trường cao nguyên, lòng tôi bao mến yêu. Nông trường cao nguyên, gió về thênh thang. Nông trường cao nguyên, rừng lao sao lá xanh. Nông trường cao nguyên, mây mờ sương trắng. Nhẹ buông xuống ngang trời. Nông trường cao nguyên, lưng đồi mái ấm. Tỏa lan khói lam chiều. Trời non xanh ngát phương nhanh khắp trên nông trường. Đường mòn dốc cao bao dấu chân người qua. Mồ hôi rơi xuống hoa mưa nắng ướt xanh ướt hồng. Sương gió đêm rừng đồng đội vui đốt ánh lửa hồng. Tháng ngày gian nan nông trường cao nguyên sẽ còn nhớ mãi từng buồn vui khó phai. Nông trường cao nguyên, những người xung phong, thanh niên xung phong về đây với nông trường. Thanh niên xung phong áo bạc sương gió. Thanh niên xung phong mà đôi xanh khát vọng. Thanh niên xung phong Nông trường cao nguyên, lòng tôi bao mến yêu. Nông trường cao nguyên, gió về thênh thang. Nông trường cao nguyên, rừng lao sao lá xanh. Nông trường cao nguyên, mây mờ sương trắng. Nhẹ buông xuống ngang trời. Nông trường cao nguyên, lưng đồi mái ấm.
non dốc cao bao dấu chân người qua, mồ hôi rơi xuống hoa mưa nắng ướt xanh ướt hồng, sương gió đêm rừng đồng đội vui đốt ánh lửa hồng. Tháng ngày gian nan hằn lên những vết chai trong trường cao nguyên sẽ còn nhớ mãi từng buồn vui khó phai trong trường cao nguyên. Những người xung phong thanh niên xung phong về đây với nông trường thanh niên xung phong áo bạc sương gió thanh niên xung phong mà đời xanh khát vọng thanh niên xung phong áo bạc sương gió thanh niên xung phong mà đời xanh khát vọng thanh niên xung phong thanh niên xung phong. Kính thưa quý vị khán giả, sáng tác Hát trên nông trường xanh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình biểu diễn của nghệ sĩ ưu tú, nhạc sĩ Thế Hiển ngày hôm nay. Và trước khi nói lời chào tạm biệt đến tất cả quý khán giả thì em xin phép gửi tặng anh một cái món quà lưu niệm, cái kỷ niệm chương để đánh dấu chương trình Dấu ấn huyền thoại cùng với anh. Cảm ơn. Dạ, em cảm ơn anh rất nhiều đã đến với chương trình ngày hôm nay. Kính thưa quý vị và các bạn, chương trình Dấu ấn huyền thoại hôm nay sẽ được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân thực hiện với sự đồng hành của Colorman Fashion. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Và bây giờ thì Colorman và anh Thế Hiển xin gửi lời chào tạm biệt đến tất cả quý vị khán giả và hy vọng sẽ có dịp được gặp lại quý vị khán giả và được lắng nghe tiếng đàn, guitar cũng như là giọng ca của anh Thế Hiển trở lại với quý vị và các bạn. Xin chào tạm biệt. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại, một tượng đài lớn của dòng nhạc dân ca, một nữ nghệ sĩ đã cống hiến cả cuộc đời cho âm nhạc, đó chính là nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền. Chỉ đi mô rồi cùng nhớ về Hà Tĩnh, nhớ núi Hồng Linh, nhớ dòng sông La, nhớ biển rộng mà quê ta. Như Thu Hiền thì Thu Hiền chỉ nghĩ là làm nghệ thuật, vì mình đã mang tiếng hát để phục vụ quân và dân và tất cả có thể làm được cái gì trong chiến trường. Mà thậm chí Thu Hiền hát trong những hang mà mổ cho các đồng đội đấy là không có thuốc mê mà chỉ bằng tiếng hát. Cứ anh mở mắt nghe, nhìn em hát này, cứ hát như thế và không biết từ bài này sang đến bài khác, cho nên là nó càng thôi thúc cái lý tưởng của cái tuổi trẻ hồi đấy là như thế. Nếu ai hỏi vì sao quê hương chúng ta nhiều ngòi mới, rằng có đắng cay nên chứ mới có ngọt bùi. Nếu ai hỏi vì sao quê hương chúng ta đồng lúa tốt, có nhớ những ngày cơ cực tối tăm ngày xưa. Con gái qua bến trên năm xưa đi trong đàng lửa, đi như nước lũ tràn về.
Vì ca ngợi về Bác thì đã có rất nhiều bài ca khúc hay, nhưng hát để nói lên cái lòng của cái nỗi lòng của Bác trước lúc ra đi, và tôi hát với tất cả những lòng tôn kính nhất của một cái thế hệ nghệ sĩ. Chuyện kể rằng Bác đòi nghe câu ví, nhớ làng sen từ thuở ấu thơ, mà xung quanh vẫn lặng như tơ. Bác chờ mãi không